vay tiền người chết, câu chuyện đổi vợ lấy giàu sang. Bính, một tài xế taxi sống tại chung cư cũ người Hoa ở quận 5, nổi tiếng với tính cách thực dụng và mê cờ bạc. Một lần, trong lúc trò chuyện cùng vợ, anh buột miệng nói, nếu tôi trúng cá ngựa được một mớ tiền, tôi sẽ mua giấy tiền vàng mã cúng để trả lễ. May mắn thay, anh trúng thật. Nhưng số tiền vừa vào tay, Bính lại quên lời hứa. Anh dùng tiền mua sắm và tiêu xài, không một chút nghĩ đến việc trả lễ. Đêm đó, khi cả nhà đang yên giấc, tiếng ghế bập bênh kéo kẹt vang lên từ phòng khách. Bính rón rén ra xem thì giật mình thấy một bóng người mờ mờ ngồi trên ghế. Đó là một hồn ma nam, mắt trừng trừng nhìn anh. Anh đã hứa, sao lại nuốt lời? Hồn ma gằn giọng. Bính hoảng sợ quỳ xuống cầu xin. Xin tha cho tôi sẽ cúng trả lễ, chỉ cần thêm thời gian. Hồn ma cười lạnh. Ta sẽ cho anh thêm cơ hội, nhưng lần này anh phải đổi vợ anh lấy phúc lộc. Bính do dự nhưng lòng tham chiến thắng. Anh gật đầu. Kể từ đó vợ anh đột ngột đổ bệnh, rồi qua đời trong một đêm mưa tăm tối. Lạ kỳ thay, tài sản của Bính tăng lên nhanh chóng. Nhưng niềm vui chẳng kéo dài. Những vận rủi liên tiếp ập đến. Xe taxi bị mất cắp, tiền bạc đội nón ra đi, bạn bè xa lánh, sức khỏe suy kiệt. Càng ngày, tiếng ghế bập bênh trong nhà vang lên rõ hơn, như nhắc nhở anh về lời hứa với hồn ma. Một đêm, trong cơn tuyệt vọng, Bính mua xăng tưới khắp căn hộ. Trước khi châm lửa, anh nhìn thấy hồn ma ngồi trên ghế, cười nham hiểm. Anh có tất cả rồi, giờ hãy trả giá đi. Ngọn lửa bùng lên, nuốt trọn căn hộ tầng 13. Khi cứu hỏa đến, chỉ còn đống tro tàn và chiếc ghế bập bênh cháy dở, vẫn lắc lư như có ai đang ngồi trên đó. Từ đó, căn hộ tầng 13 bị bỏ hoang. Những ai đi ngang qua đều nói rằng họ nghe tiếng ghế bập bênh kéo kẹt vào ban đêm, nhắc nhớ về câu chuyện ma mị và lòng tham không đáy của con người. Sau khi Bính tự thiêu, căn phòng số 13 của chung cư quận 5 chìm vào bóng tối hoang lạnh. Dân cư trong tòa nhà đồn rằng từ đêm xảy ra vụ cháy, không ai dám bén mảng đến căn hộ ấy. Nhưng những chuyện kỳ lạ vẫn xảy ra, khiến người ta không khỏi rùng mình. Một gia đình trẻ vì giá thuê rẻ đã chuyển vào căn hộ số 13, bất chấp lời can ngăn của mọi người. Từ ngày đầu tiên, họ đã cảm nhận được sự bất thường. Ban đêm, khi cả nhà đã yên giấc, tiếng ghế bập bênh lại vang lên, kéo kẹt như có ai đó ngồi đung đưa. Một lần, cô con gái nhỏ của gia đình chạy ra khỏi phòng khóc thét. Ba ơi, con thấy chú nào đen thui đứng ở cửa, nhìn con cười. Người cha cố trấn an nhưng lòng dạ bồn chồn. Đêm hôm sau, anh đặt chiếc camera quay lại phòng khách. Sáng hôm sau xem lại, anh tái mặt khi thấy rõ một bóng người đàn ông ngồi trên ghế bập bênh, ánh mắt đỏ rực nhìn thẳng vào ống kính trước khi biến mất. Gia đình lập tức rời đi, để lại căn hộ hoang tàn. Nhưng những câu chuyện không dừng lại. Những người sống xung quanh căn hộ kể rằng, ban đêm họ thường nghe tiếng bước chân nặng nề đi qua hành lang, tiếng cửa sổ mở dù không có gió, và đôi khi tiếng cười khàn khàn vọng ra từ bên trong. Một người hàng xóm già từng sống ở chung cư kể rằng, ông nhìn thấy bóng dáng một người đàn ông trong bộ quần áo cháy xém đứng trên ban công tầng 13, lắc lư như muốn nhảy xuống. Khi ông chạy lên xem, ban công hoàn toàn trống không. Có lần, nhóm thanh niên tò mò về chuyện ma đã vào căn hộ số 13 để khám phá. Họ bật đèn pin soi khắp nơi nhưng không phát hiện gì ngoài chiếc ghế bập bênh cũ kỹ. Tuy nhiên, khi họ ra về, một người trong nhóm giật mình khi thấy trên tay mình dính đầy vết bồ hóng, như thể ai đó vừa chạm vào anh. Kể từ đó, căn hộ số 13 không ai dám bước chân vào. Người ta tin rằng vong hồn Bính vẫn ở đó, thế chỗ cho hồn ma năm xưa, tiếp tục trừng phạt những ai tham lam hay dám mạo phạm căn hộ ma quái này. Căn hộ số 13 dần trở thành nỗi ám ảnh của cả tòa chung cư. Dù không còn ai dám ở, nhưng những hiện tượng rùng rợn vẫn thường xuyên xảy ra, khiến người sống gần đó không thể yên lòng. Một đêm mưa, ông Tám, bảo vệ của chung cư kể lại rằng, trong lúc tuần tra, ông nghe tiếng gõ cửa từ căn hộ số 13, nghĩ rằng có ai đột nhập, ông cầm đèn pin bước đến. Khi chạm tay vào tay nắm cửa, ông cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Mở cửa ra, bên trong tối đen như mực, nhưng giữa phòng, chiếc ghế bập bênh lắc lư không ngừng, dù không có gió. Ông Tám chưa kịp rời đi, thì một giọng nói khàn đặc vang lên sau lưng. Ông đang tìm gì? Quay lại, ông thấy một bóng người cao lớn, cháy đen, đôi mắt đỏ rực nhìn chằm chằm. Quá hoảng sợ, ông bỏ chạy, và từ đó, ông không bao giờ dám đến gần tầng 13 vào ban đêm. Một cư dân khác, cô Lan sống đối diện căn hộ, cũng kể rằng cô thường thấy ánh sáng le lói qua khe cửa căn hộ số 13 vào lúc nửa đêm.
Một lần, tò mò cô nhìn qua mắt mèo và suýt ngất khi thấy một bóng người đàn ông đang ngồi quay lưng về phía cửa, cúi đầu như đang khóc. Người ta nói rằng vong hồn của Bính không chỉ ngồi yên trong căn phòng mà còn đi khắp chung cư, đặc biệt vào ngày rằm hay mùng 1. Nhiều cư dân kể họ nghe tiếng gọi tên mình trong mơ và khi tỉnh dậy đều thấy cửa nhà bị hé mở dù trước đó đã khóa kỹ. Một hôm, một thầy Pháp được mời đến để làm lễ trừ tà. Vừa bước vào căn hộ, thầy lập tức rút lui, mặt tái mét. Không phải một, mà có 2 vong hồn đang trú ngụ ở đây. Một người bị lửa thiêu, một người bị cúng bỏ quên, họ đang đòi lại những gì thuộc về họ. Sau lời cảnh báo ấy, chẳng ai dám bén mảng đến căn hộ số 13. Mỗi đêm tiếng ghế bập bênh vẫn vang lên, nhắc nhở mọi người rằng nơi đây đã trở thành ranh giới giữa âm và dương, nơi những linh hồn oan khuất vẫn còn vương vấn, chưa chịu buông bỏ. Thời gian trôi qua, chung cư quận 5 dần xuống cấp, nhưng căn phòng số 13 vẫn là nơi không ai dám đụng đến. Dù bị bỏ hoang, nhưng vào ban đêm, cư dân ở các tầng dưới vẫn thường nghe tiếng động kỳ quái phát ra từ đó, như tiếng người bước chân, tiếng khóc nức nở, hay những lời thì thầm không rõ nghĩa. Một đêm khuya, anh Dũng, tài xế giao hàng, vô tình đi ngang chung cư khi trời mưa tầm tã. Điện thoại anh bất ngờ mất sóng và khi nhìn lên, anh thấy một bóng người đứng ngoài ban công tầng 13. Ánh mắt đờ đẫn nhìn xuống. Dũng dừng xe, định chụp hình thì bất ngờ bóng người ấy nhảy xuống. Anh hoảng hốt lao đến nhưng khi nhìn quanh, mặt đất hoàn toàn trống không. Bà Hoa, người bán hàng gần chung cư, kể rằng mỗi khi đi ngang vào ban đêm, bà luôn cảm thấy ai đó đi theo mình. Một lần, bà quay lại thì nhìn thấy một người đàn ông cháy đen, đứng cách bà chỉ vài bước chân. Đôi mắt đỏ ngầu ấy khiến bà hoảng loạn bỏ chạy và từ đó bà không bao giờ đi ngang khu chung cư sau 9 giờ tối. Đặc biệt, vào dịp tháng cô hồn, những hiện tượng kỳ quái càng xảy ra dồn dập. Một người giao hàng được thuê mang đồ lên tầng 13 kể rằng khi vừa bước lên cầu thang, anh nghe tiếng bước chân khác vọng lại phía sau. Nhìn quanh không thấy ai, anh đành đi tiếp. Nhưng vừa đặt chân đến tầng 13, cánh cửa căn hộ tự mở ra để lộ chiếc ghế bập bênh lắc lư kéo kẹt cùng một tiếng nói vang lên. Đến rồi sao? Ta chờ lâu lắm rồi. Anh bỏ cả hàng hóa, chạy thục mạng xuống tầng dưới. Từ đó, không một tài xế nào dám nhận giao hàng đến tầng 13. Người dân xung quanh đồn rằng mỗi lần đêm đến, nếu đứng gần chung cư và nhìn kỹ lên cửa sổ căn hộ số 13, đôi khi sẽ thấy một khuôn mặt mờ mờ dán sát vào kính như đang lặng lẽ quan sát. Một số người can đảm hơn nói rằng họ từng nghe thấy tiếng gọi từ xa. Lại đây, ta sẽ kể cho ngươi nghe chuyện của ta. Căn phòng số 13 không chỉ là nơi chứa đựng 2 vong hồn đầy oán khí, mà dường như còn là cánh cổng giữa âm giới và dương gian. Những ai lỡ bước qua ranh giới ấy đều mang theo nỗi ám ảnh không bao giờ quên. Căn hộ số 13 bị bỏ hoang nhiều năm, nhưng những hiện tượng kỳ quái vẫn không ngừng xảy ra, khiến người dân chung cư luôn sống trong nỗi sợ hãi. Gần đây, câu chuyện về một chiếc gương trong căn phòng càng làm tăng thêm sự kinh hoàng. Một nhóm công nhân được thuê đến sửa chữa hệ thống điện của chung cư, trong đó có tầng 13. Khi bước vào căn hộ số 13 để kiểm tra, họ phát hiện một chiếc gương lớn nằm giữa phòng khách, phủ bụi nhưng vẫn phản chiếu ánh sáng mờ ảo. Một công nhân tò mò lau lớp bụi trên gương, và ngay khi lớp kính sáng lên, cả nhóm giật mình khi thấy trong gương xuất hiện bóng dáng một người đàn ông cháy đen đứng sau lưng họ. Hoảng sợ, họ quay lại nhưng không có ai. Nhìn lại gương, bóng dáng ấy vẫn đứng đó, mắt đỏ ngầu, nở một nụ cười đầy ma quái. Câu chuyện lan ra khắp chung cư. Người ta kể rằng chiếc gương chính là vật kết nối âm giới với dương gian, và bất cứ ai soi vào nó sẽ thấy những gì họ sợ hãi nhất. Một cô gái sống ở tầng dưới kể rằng một lần tò mò, cô lên tầng 13 và nhìn vào chiếc gương qua khe cửa hé mở. Trong gương, cô thấy chính mình, nhưng khuôn mặt lại méo mó, đầy máu, đôi mắt trắng dã đang khóc ròng. Cô sợ đến mức ngất xỉu ngay tại chỗ, và sau đó phải dọn đi nơi khác. Đôi khi vào ban đêm, cư dân ở tầng dưới nghe thấy tiếng gương bị đập mạnh, như thể có ai đó bên trong đang cố phá vỡ nó để thoát ra. Cũng có người nói rằng họ thấy ánh sáng đỏ rực phát ra từ khe cửa căn hộ, như lửa cháy bập bùng, nhưng khi kiểm tra, không hề có dấu hiệu cháy nổ. Thầy Pháp được mời đến lần trước từng cảnh báo rằng căn hộ số 13 chứa không chỉ 2 vong hồn, mà còn một vật tà ác giữ chân họ lại. Người dân tin rằng chiếc gương là nguồn gốc của mọi tai họa,
nhưng không ai dám bước vào để phá hủy nó. Từ đó, mọi người đều tránh xa căn hộ số 13, nhưng chiếc gương vẫn ở đó, như một cánh cổng dẫn lối cho những linh hồn lạc lối và những ám ảnh không bao giờ kết thúc. Sau hàng loạt sự việc kinh hoàng, một pháp sư nổi tiếng ở khu chợ lớn đã nhận lời đến căn hộ số 13 để hóa giải oán khí. Ông mang theo một bát nước thánh, chuỗi tràng hạt và một chiếc chuông bạc. Trước khi bước vào, ông dặn dò người dân không được tới gần bởi nghi lễ này rất nguy hiểm. Khi pháp sư mở cửa, tiếng ghế bập bênh lại vang lên, kèm theo một luồng gió lạnh buốt ùa ra. Ông tiến vào, đặt chuông bạc giữa phòng và bắt đầu tụng kinh. Tiếng tụng vang lên đều đặn, nhưng chỉ một lát sau, chiếc gương lớn phát ra ánh sáng đỏ rực. Một giọng nói khàn khàn vọng ra từ chiếc gương: "Ngươi không có quyền xua đuổi ta." Chiếc ghế bập bênh rung mạnh rồi lật ngược. Bóng dáng người đàn ông cháy đen hiện ra, lao thẳng về phía pháp sư. Nhưng ông vẫn bình tĩnh, dùng nước thánh rải lên chiếc gương. Tiếng gào thét vang vọng khắp căn hộ, như thể hàng chục linh hồn bị nhốt bên trong đang chống cự. Cuối cùng, chiếc gương nứt toác và vỡ vụn, để lộ một đốm sáng nhỏ bay lên không trung rồi tan biến. Không gian căn phòng đột nhiên im lặng đến rợn người. Pháp sư mệt mỏi bước ra, mặt tái nhợt. Căn phòng này đã giải thoát, ông nói, nhưng oán khí còn sót lại. Không ai nên sống ở đây. Kể từ đó, không còn ai nghe tiếng ghế bập bênh hay thấy bóng dáng lạ trong căn hộ số 13. Tuy nhiên, mỗi năm vào ngày rằm tháng 7, người dân gần đó nói rằng họ vẫn thấy ánh sáng mờ nhạt từ cửa sổ căn phòng, như lời nhắc nhở rằng nơi đây từng là ranh giới giữa âm và dương. Căn hộ số 13 mãi mãi trở thành biểu tượng cho lòng tham